Câu chuyện về tháp nghiêng Pisa thực sự là một trong những nghịch lý hài hước, ly kỳ và vĩ đại nhất trong lịch sử kiến trúc của loài người. Suốt hơn 800 năm qua, tòa tháp này đã trơ gan cùng tuế nguyệt, trải qua hàng loạt trận động đất dữ dội, những cuộc chiến tàn khốc với biết bao bom đạn, đón hàng triệu lượt khách tham quan đổ về mỗi năm mà vẫn đứng vững một cách kiêu hãnh. Bất kỳ ai nhìn vào dáng đứng vẹo vọ của nó cũng có chung một cảm giác vừa thích thú, vừa lo sợ rằng nó có thể đổ sập xuống bất kỳ lúc nào. Nhưng sự thật lại chứa đựng một nghịch lý khoa học vô cùng kinh ngạc. Chính cái sai lầm chết người khiến tòa tháp bị nghiêng suýt đổ này lại là nguyên nhân cốt lõi giúp nó có được một năng lượng siêu nhiên để mãi không bao giờ đổ. 3 yếu tố tạo ra sự bất tử của tháp Pisa chính là sự may mắn từ những khoảng hoãn thi công của lịch sử, hiệu ứng địa chấn ngược đời của nền đất yếu và một cuộc đại phẫu thuật kỹ thuật đỉnh cao của con người thời hiện đại. Mọi chuyện bắt đầu vào năm 1173 khi thành phố Pisa của nước Ý đang ở trên đỉnh cao của sự giàu có và quyền lực nhờ những chiến thắng vang dội ở trên biển. Để phô trương thanh thế và chứng minh cho cả thế giới thấy sự thịnh vượng của mình, chính quyền thành phố đã quyết định xây dựng một quần thể kiến trúc hoành tráng, trong đó có một tháp chuông bằng đá cẩm thạch trắng cao lớn và lộng lẫy. Thế nhưng, sự kiêu hãnh đã nhanh chóng bị dội một gáo nước lớn bởi sự chủ quan của các kỹ sư thời bấy giờ. Họ đã mắc phải một sai lầm sơ đẳng và nghiêm trọng nhất trong ngành xây dựng. Họ thiết kế một tòa tháp nặng tới gần 14.500 tấn, nhưng lại đặt nó trên một cái móng rất nông, chỉ sâu vỏn vẹn đúng 3 mét. Tệ hơn nữa, các kỹ sư thời Trung Cổ đã hoàn toàn bỏ qua việc khảo sát địa chất kỹ lưỡng trước khi đặt những viên gạch đầu tiên. Cái tên Pisa trong tiếng Hy Lạp có nghĩa là đất xình lầy, đây là tiếng Hy Lạp cổ, và nền đất bên dưới thành phố này thực chất là một hỗn hợp vô cùng lỏng dẻo, không ổn định, cấu thành từ đất bùn, đá sét mềm và cát mịn ngập sũng nước ngầm do nằm gần cửa sông. Khi các công nhân vừa xây đến tầng thứ 3, sức nặng khủng khiếp của hàng ngàn khối đá cẩm thạch bắt đầu ấn xuống, làm cho nền đất ở phía nam bị lún sụt nghiêm trọng hơn phía bắc, khiến tòa tháp bắt đầu ngả nghiêng rõ rệt sang một bên. Nhận thấy công trình có nguy cơ sụp đổ ngay lập tức, các kỹ sư đành phải ra lệnh ngừng thi công trong sự ngỡ ngàng và thất vọng của người dân thành phố. Tuy nhiên chính lúc này, một bước ngoặt lịch sử mang tính định mệnh đã xảy ra. Do những cuộc chiến tranh liên miên giữa thành phố Pisa với các vương quốc láng giềng như là Florence và Genoa, việc xây dựng tòa tháp đã bị bỏ hoang và hoãn lại suốt gần 100 năm trời. Trong mắt người dân thời đó, đây là một nỗi hổ thẹn và là một tai họa lớn, nhưng dưới góc nhìn của các kỹ sư địa chất hiện đại, khoảng thời gian trì hoãn một thế kỷ này chính là một đặc ân, một chiếc phao cứu sinh vĩ đại để cứu cả tòa tháp. Trong suốt 100 năm nằm im lìm dưới nắng gió, nền đất bùn lỏng lẻo và sũng nước bên dưới chân tháp đã có đủ thời gian để từ từ thoát nước ra ngoài, bị nén chặt lại một cách tự nhiên dưới sức nặng của 3 tầng tháp đầu tiên. Lớp đất bùn yếu ớt ban đầu giờ đã biến thành một lớp đệm đất sét khá chắc chắn và có độ chịu lực cao hơn nhiều lần. Nếu như ngày đó tình hình chính trị bình yên và người ta cứ cố chấp xây dựng liên tục một mạch từ gốc lên đến đỉnh tháp, thì tháp Pisa chắc chắn đã bật gốc và đổ sập hoàn toàn ngay từ thế kỷ 12 do nền đất chưa kịp thích nghi và ổn định. Khi việc xây dựng được tái khởi động vào nửa sau thế kỷ 13, các kỹ sư mới lại tiếp tục cố gắng sửa sai bằng một giải pháp khá ngây thơ. Để bù đắp cho độ nghiêng của tòa tháp, khi xây dựng các tầng tiếp theo, họ đã cố tình làm cho các bức tường phía bên nghiêng hơn cao một chút so với bên kia, đồng thời đặt các cột trụ và sàn nhà lệch đi để tạo cảm giác thẳng đứng. Kết quả của nỗ lực này là tòa tháp không những không thẳng lại mà còn bị cong nhẹ như một quả chuối. Việc xây dựng lại tiếp tục bị gián đoạn và phải mất thêm một thế kỷ nữa, tức là vào năm 1372, tầng tháp cuối cùng chứa chuông mới được hoàn thành. Tổng thời gian kéo dài gần 2 thế kỷ với nhiều quãng nghỉ dài đã vô tình giúp cho toàn bộ nền móng của tháp có thời gian thở và tự gia cố một cách hoàn hảo, tạo tiền đề cho một nghịch lý sinh tồn vô tiền khoáng hậu sau này. Nghịch lý tiếp theo đó là nghịch lý về địa chấn. Nền đất càng yếu, tòa tháp lại càng an toàn trước động đất. Vùng Tuscany của nước Ý vốn nổi tiếng là một khu vực địa chất không hề bình yên, nơi thường xuyên phải hứng chịu những trận động đất mạnh với sức tàn phá khủng khiếp từ lòng đất. Về mặt logic bình thường, ai cũng nghĩ rằng một tòa nhà đã bị nghiêng vẹo, cấu trúc bị lệch, trọng tâm bị hướng hẳn sang một bên mà lại đứng chênh vênh trên một nền đất sụt lún thì chỉ cần dùng mình một cái là sẽ đổ nhào ngay lập tức. Thế nhưng lịch sử lại chứng minh điều ngược lại một cách hùng hồn. Tháp Pisa đã vượt qua ít nhất 4 trận động đất siêu mạnh kể từ năm 1280 cho đến nay mà không hề xuất hiện dù chỉ một vết nứt nhỏ ở kết cấu chịu lực chính. Mặc dù có khả năng chống chịu động đất thần kỳ nhờ thiên nhiên ban tặng, nhưng tháp Pisa không thể chống lại áp lực của thời gian và trọng lực.
Bước sang thế kỷ 20, dưới tác động của các hoạt động khai thác nước ngầm xung quanh thành phố và sức nặng không ngừng đè ép, tốc độ nghiêng của tòa tháp đã bắt đầu tăng tiến theo cấp số nhân. Đến cuối những năm 1980, tháp Pisa đã nghiêng tới một góc cực kỳ nguy hiểm là 5,5 độ. Lúc này khoảng cách từ đỉnh tháp bị lệch so với phương thẳng đứng đã lên đến tận 4,5 mét. Các phép tính toán trên máy tính của các nhà khoa học đều đưa ra một cảnh báo. Tòa tháp đã chạm đến giới hạn vật lý cuối cùng của sự chịu lực. Nó có thể sụp đổ bất kỳ lúc nào, chỉ cần có một cơn gió lớn bất thường thổi qua hoặc một rung động nhỏ từ xe cộ đi lại dưới lòng đường. Trước tình hình ngàn cân treo cái tháp đó, vào năm 1990, chính phủ Italia đã buộc ra lệnh đóng cửa tòa tháp, sơ tán toàn bộ khu vực xung quanh và thành lập một ủy ban quốc tế gồm các bộ óc thiên tài nhất để lên phương án giải cứu khẩn cấp. Bài toán đặt ra cho các kỹ sư lúc này khó đến mức tưởng chừng như bất khả thi. Họ phải làm sao giảm bớt độ nghiêng của tòa tháp để đưa nó về vùng an toàn, nhưng tuyệt đối không được làm cho nó thẳng đứng trở lại. Vì nếu tháp này không còn nghiêng thì nó sẽ mất đi cái tên và không còn là kỳ quan thu hút khách du lịch nữa. Hơn nữa, kết cấu đá cẩm thạch cổ kính bên trong tháp sau hơn 800 năm chịu lực uốn cong đã trở nên vô cùng giòn và mỏi. Nếu các kỹ sư dùng các biện pháp thô bạo như dùng cần cầu khổng lồ để đưa tòa tháp lại vị trí ban đầu hay dùng kích thủy lực để nâng móng lên, áp lực cục bộ sẽ làm cho tòa tháp này tự vỡ vụn. Sau nhiều năm tranh luận gay gắt và thử nghiệm thất bại với nhiều phương hướng khác nhau, các kỹ sư đã quyết định thực hiện một cuộc phẫu thuật không chạm vào thân tháp. Họ chọn cách hút đất từ phía đối diện để tháp tự cân bằng. Để đề phòng tháp bị lật nhào bất ngờ trong quá trình thi công, các kỹ sư đã tiến hành quấn các vòng cáp thép siêu chịu lực xung quanh tầng thứ 3 của tháp. Các sợi cáp này được kéo căng và nối chặt sang các công trình đối trọng kiên cố bằng bê tông đặt ở phía sau cách xa tòa tháp, đóng vai trò như những sợi dây bảo hiểm. Người ta đã tiến hành chất một khối lượng khổng lồ chì lên đến 870 tấn lên phần móng phía bắc của tòa tháp, tức là phía đối diện với hướng tháp đang bị nghiêng. Khối lượng chì này tạo ra một lực ép nén ngược lại, giúp giữ chặt phần móng phía bắc không bị bật gốc khi tòa tháp có xu hướng ngả về phía bên kia. Có cái phần giữ được chân tháp rồi thì họ mới khoan rút đất ở phía dưới. Họ từ từ hút ra tổng cộng khoảng 38 mét khối đất bùn và cát mịn. Khi đất bị lấy đi một cách từ từ, các khoảng trống siêu nhỏ sẽ xuất hiện trong lòng đất. Dưới áp lực từ sức nặng tự nhiên của chính tòa tháp, phần móng phía bắc sẽ tự động ép lún xuống để lấp đầy các khoảng trống đó. Khi phần móng từ phía bắc từ từ lún xuống, tòa tháp đã tự động ngả nhẹ về phía bắc. Góc nghiêng của tòa tháp lúc này đã quay trở lại với sự an toàn, tương đương với vị trí của nó vào đầu thế kỷ 19. Các kỹ sư ngay lập tức dừng việc rút đất, tháo dỡ các khối chì, các bảo hiểm và tiến hành cố định, gia cố toàn bộ hệ thống móng để ngăn chặn mọi sự sụt lún trong tương lai. Vào năm 2001, tháp nghiêng Pisa đã chính thức được mở cửa trở lại để chào đón khách du lịch. Kết quả từ các thiết bị đo đạc tối tân cho thấy, sau cuộc đại phẫu thuật lịch sử đó, tòa tháp không những đã hoàn toàn ngừng sụt lún mà thậm chí nó còn đang tự thẳng một cách rất nhẹ nhàng và tự nhiên thêm vài cm nữa mỗi năm. Các chuyên gia địa chất hàng đầu thế giới tự tin rằng kết cấu của tòa tháp hiện nay đã đạt đến trạng thái ổn định, an toàn nhất trong lịch sử và nó có thể hiên ngang đứng nghiêng thách thức mọi dông bão trong ít nhất từ 200 đến 300 năm nữa mà không cần đến bất kỳ sự can thiệp kỹ thuật nào của con người. Tháp Pisa sẽ đứng ở đó như một minh chứng sống động cho sự kỳ diệu của tự nhiên và đỉnh cao trí tuệ sáng tạo của nhân loại. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.